Mat khẩu Facebook trend thiet bidi jong. Chau moi ngoi cho koi khong. Ardo Paiva trolai voi mot video moi. Trong video này, bạn sẽ học cách xem mat khẩu Facebook janlu trend thoại của mình. Truok het tôi moi ban jang ki ken, tôi sẽ taon hiu huong dan jegiup jo ban. Vai jai jang kon hung video catch về Facebook. Nếu bạn có thắc mắc về vấn đề khác, tôi sẽ je lại dan sak phát voi catch video catch. Đi vai trong video này bạn sẽ học cách xem mat khẩu Facebook hoak bat ki mat khẩu janlu trend thoại của bạn. Vai jai quy trin rat John Gian. Tôi jang trend Facebook và bạn có thể thu team ki em mod tweet cho nào jo trend Facebook nung bạn sẽ hong team jo catch je mat khẩu của mình. Bạn có thể thay joy mat khẩu nung không để xem mat khẩu hiện tại. Vậy tôi sẽ xem mat khẩu của mình như thế nào. Bạn sẽ thoát khỏi Facebook và hấp vào Gmail của mình. Gmail leo dung vai Gmail moin gọi. Khi mo Gmail của bạn sẽ hấp vào hin jai điện của mình và chọn tay khoan mat khẩu jan joke lu. Vậy thì có thể joke lu trong một email khas. Trong hộp của tôi जाऊँ जाए trong email chin của mình noi lu tat ka catch mat khẩu. Sao jo chỉ cần hấp vào tôi chọn je quan li tai khoan Google của bạn. Trong fan quan li tai khoan Google, bạn sẽ tìm kiếm tôi chọn bao mat. Hấp vào jo và quan suong cho jen khai ban tìm. Tai tôi chọn trin quan li mat khẩu. Jai la noi chung ta se tai tat ka catch mat khẩu juok lu trendien thoại của mình. Hấp vào trend kung. Bạn sẽ tai tat ka mat khẩu của mình o jai. No ko quan hieu. Bạn có then hấp vào ten team kiem nai von hấp Facebook. Juok shu. Na hấp vào trend kung. Tôi sak handan tin của mình. Juok tôi batai koan Facebook. Ma tôi ko trendien thoại ja suat hien o jai. Baje sem mat khẩu kha jon gian. Chỉ cần hấp vào biêu tuong con mat ho nai o jai. Je xem mat khẩu của bạn. Nếu bạn có bat ki khẩu hoi nào, hãy je lại đuôi fan bin luan. Jang ki ken je biết tem video hoang dan. Tôi sẽ dongo jai. Tan ai xin chua o kung ban. Come on.